Alo, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ một cái món bánh được kết hợp với hương lá dứa thơm phức luôn. Màu sắc thì bắt mắt và bí quyết giúp bánh của mình nó mềm xốp, để sang 2 ngày ăn vẫn ngon chứ nó không cứng. Thì bây giờ mời các bạn mình cùng xem video luôn ha. Đầu tiên là mình đã chuẩn bị lá dứa để xay, các bạn cứ xay nhiều nhiều một chút. Đây là cái phần lá dứa mình để tủ lạnh qua một đêm rồi nè, để mình lấy cái tinh chất ở bên dưới. Còn cái phần nước trong ở trên này thì các bạn chắc bỏ đi nha, cái nước này nó đắng và nó không có đẹp nữa. Mình dùng tiếp là 250g bột mì số 8, cái loại thấp đạm, và 100ml tinh chất lá dứa mình đã lắng trong nè. 100ml nước cốt dừa, thì hai loại mình dùng là 200ml, cùng với nửa chén đường 150g, một chút muối, muỗng cà phê bột nở nha, baking powder, 2 muỗng canh dầu ăn nữa cho bánh của mình nó ngon. 2 cái trứng gà lớn ha, mình dùng cái loại trứng công nghiệp nè. Bột mì thì mình dùng cái hiệu này, các bạn dùng loại nào cũng được miễn thấp đạm là được. Bột nở thì phải dùng đúng cái hiệu baking powder, nó không có bị đắng. Rồi bây giờ các bạn đập 2 cái trứng gà mình cho vào thao ha. Trứng gà kết hợp với bột, nhưng mà mình cho thêm lá dứa thì trứng của mình nó sẽ không có tanh. Và cái cách làm này nó cũng không có bị chai bánh nữa. Cho muối vô. Phần đường này là bánh của mình nó ngọt ngon vừa luôn. Nếu mà các bạn ăn ít ngọt thì mình giảm đường chút cũng được nữa. Sẽ khuấy lên, khuấy cho trứng và đường nó tan hẳn ra. Không có cần phải đánh bông trứng, nhưng mà các bạn cũng trộn đường cho nó tan kỹ một chút, để khi mà mình trộn bột vô nó sẽ dễ hơn. Cho tiếp 100ml nước lá dứa vô nha. Rồi 100ml nước cốt dừa luôn nè. 200ml thì mình dùng 250g bột cùng với 2 cái trứng gà. Bột thì các bạn cho từ từ thôi ha, mình cho vô để mình trộn cho nó nhanh. Chứ cho ập vô một lần trộn nó sẽ dễ vón cục, và khi các bạn trộn nó cũng lâu á. Cái lá dứa này mình lọc mình lấy cái tinh chất rồi, cho nên nó rất là đậm. Và nó không có bị đắng, dù là các bạn cho nhiều nó cũng không đắng nữa. Có thời gian thì các bạn để 2 đêm ở trong tủ lạnh, càng đậm và nó càng đẹp. Bột nở 1 muỗng cà phê cho vô luôn nha. Mình sẽ khuấy đều để cho phần bột này nó tan ra. Mình thấy cái bột vậy là nó vừa nha, chứ nó không có quá đặc đâu. Các bạn đừng có dội mà thêm nước vô là nó sẽ bị lỏng bột. Đối với cái bánh xốp là bột phải hơi sệt sệt. Còn các bạn làm mà lỏng quá là nó dễ bị chai bánh lắm. Dầu ăn cũng cho vô luôn nè, 2 muỗng canh. Trộn thật là đều lên. Mình đã trộn kỹ cho nó mịn luôn, để khỏi cần phải lọc qua cái rây. Còn nếu mà các bạn trộn mà thấy nó còn lợn cợn thì nhớ lọc lại qua rây nha, không thôi là bột nó không mịn là bánh nó không ngon đâu. Mình chia sẻ 3 cái loại khuôn. Khuôn silicon hình hoa mai, khuôn silicon có lõi kết hợp với khuôn nhôm khía. Mỗi khuôn các bạn đều quét dầu nha. Nhớ quét để thôi là bánh của mình nó dính khuôn thì khó lấy. Dù là mình hấp bánh gì, các bạn cũng nhớ quét dầu vào trong khuôn. Rồi bây giờ sẽ chất cái khuôn vào trong cái nồi hấp. Khuấy đều phần bột lên. Do đây là khuôn silicon, không có cần phải hấp nóng, nên là các bạn cứ trộn bột cho đều. Rồi cái mình gót vô luôn à. Phần bột này mình trộn xong thì chuẩn bị khuôn khoảng 10 phút nha. Các bạn hãy quay trở lại, mình đổ bột vào trong khuôn, để cho bột nó có thời gian nó nghỉ, cho nó nở ra đó. Bột nó hơi đặc, mình múc vào cho nó sệt sệt vậy nè. Và nhớ cho nó đầy khuôn luôn nha, đầy khuôn để nó nở ra nữa thì cái bánh của mình nó mới bông lên, nó đẹp. Đây cũng là một cái loại bánh bò bông, nhưng mà mình kết hợp với trứng. Mình sẽ làm ra vừa một loại bánh lá dứa, mà một loại bánh bò. Cũng là cái loại bánh bông lan mà không có cần phải đánh bông trứng, mà mình làm theo kiểu hấp. Rồi bây giờ cho vào trong cái nồi hấp. Nhớ là các bạn hấp ở mức lửa cao nha. Khuôn này mình hấp 10 phút là nó chín nè. Đủ thời gian thì các bạn tắt bếp luôn. Rồi cái mình chờ thêm chút xíu, mở nắp nhẹ ra nha, bánh sẽ không có sốc nhiều. Bánh của mình nở bung cao nè, thơm phức luôn.
quá trời hấp dẫn. Rồi bây giờ mình sẽ hấp tiếp với cái khuôn có lõi nha, hấp 10 phút là nó chín nè. Đủ thời gian thì các bạn tắt bếp luôn. Khuôn nào cũng nở và nhớ để lửa cao là bánh của mình nó sẽ nở ngon. Và nhớ khuôn nhôm thì hấp nóng khuôn trước rồi các bạn hãy gót bột vô. Cái này là hấp dẫn nhất luôn á, nó nở quá trời nở. Bánh sau khi nguội thì mình lấy bánh ra. Wow, màu xanh tự nhiên từ lá dứa nè các bạn, mình không có dùng màu thực phẩm nha, mình đã làm theo cái kiểu lắng trong màu á, thì cái màu lá dứa của mình nó thơm lắm mà nó lại đẹp nữa. Khuôn này thì đặc biệt là không dính, chịu được nhiệt và không cần phải hấp nóng khuôn trước, nên là các bạn có thể tham khảo thêm hay mình để đường link sản phẩm ở trong phần mô tả video đó, mua ủng hộ mình ha. Cái nào cũng ngon quá chừng. Màu lá dứa, một cái loại màu sắc tự nhiên mà ăn nó mát cho cơ thể mà còn thơm nữa. Màu lá dứa và màu lá cẩm là hai loại màu mà mình thấy từ lá cây mà nó đẹp nhất luôn á. Ăn nó còn tốt cho sức khỏe, giải nhiệt cơ thể. Lá dứa này thường kết hợp ở trong các loại nước uống nè. Các bạn cứ tháo ra hết luôn, mình tháo lần lượt cho đến hết những cái khuôn bánh, nó chóc lóc nó nhẹ lắm. Cái bánh xốp thì cho nên là nó nhẹ, nó không có bị nặng. Các bạn hấp ra mà nó nặng là cái bánh của mình nó không thành công. Bánh này mình đã có trứng cũng hỗ trợ thêm cái độ nở, có kết hợp thêm bột nở nữa nên bánh của mình nó không có sợ bị chai đâu. Nó ngon, nó thơm và hoàn toàn không có bị nghe mùi trứng đâu ha, nó không tanh gì hết. Còn nếu mà công thức này các bạn không có dùng trứng mà ăn chay hoặc là kiêng trứng thì các bạn thêm vào cho mình tỷ lệ có thể là 250g bột cùng với 300ml chất lỏng là nó vừa, nếu mà không có trứng nha. Bánh nở xốp ngon quá nè. Mình thấy làm cái bánh xốp này là nó dễ, nó không có khó. Chủ yếu là các bạn cứ trộn bột cho bột của mình nó sệt sệt là bánh nó ngon. Còn cái bánh rễ tre thì quan trọng nhất chính là các bạn phải nhồi bột cho kỹ. Bột càng nhồi kỹ thì bánh càng có rễ tre và nó xốp bánh, nó không chai khi mà mình hấp hoặc là khi nướng. Và đến đây thì cảm ơn các bạn đã theo dõi hết video nha. Nếu chưa đăng ký kênh thì bấm đăng ký ủng hộ kênh mình và mua thêm các sản phẩm ở trong kênh Alo Trà Vinh ủng hộ mình nha. Bây giờ thì xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.